Ông bố chồng không cho con trai lớn tiếp tục gây chuyện với Soja. Ông nói không phải các con cần diêm sao, giờ ông sẽ đi lấy từ bà mẹ chồng. Soja không cho ông đưa diêm. Con trai lớn vừa định tiến lên, ông bố chồng đã đứng chắn phía trước. Ông nói với con trai lớn, ông sẽ không để anh làm khó Soja nữa. Nếu còn ai gây chuyện với Soja, ông sẽ dùng chổi ngăn lại. Nashima nói, lúc nãy Soja gây khó với con. Sao ông không nói như vậy? Có ông bố chồng nào như thế không? Soja lại ném giày về phía con trai lớn, bắt anh rời khỏi đây. Con trai lớn quay người đi, ông bố chồng lại ngăn anh, nói mình sẽ đi lấy diêm. Khi bà mẹ chồng đưa diêm cho con trai lớn, Soja vẫn còn lưỡng lự. Con trai lớn cầm diêm chuẩn bị rời đi. Soja lại quay sang gây chuyện với bà mẹ chồng, hỏi vì sao lại đưa diêm cho con trai lớn, rồi lại quay sang tranh cãi với anh. Mọi người có thể thấy rõ cách ông bố chồng xử sự. Ông rõ ràng là thiên vị, chỉ cần thấy Soja chịu thiệt, ông liền đứng ra bênh vực. Còn khi Soja chiếm thế thượng phong, ông lại mặc kệ cho gây chuyện. Ông bố chồng nói, mình đã nói rồi, khi có tiền sẽ mua giày cho Soja, bảo Soja chờ thêm một thời gian. Người quay phim nói Soja có tiền trong tay, hoàn toàn có thể tự mua. Soja quát người quay phim im miệng, còn dọa sẽ đuổi đi. Ông bố chồng chợt nhớ ra, Soja từng lấy tiền từ Abu trước đó. Ông đề nghị Soja lấy ra một phần, giải quyết việc ăn uống trong nhà, nhưng Soja không đồng ý. Ông bố chồng cam đoan, chỉ tạm mượn, đợi con trai lớn đưa tiền sinh hoạt, sẽ trả lại cho Soja. Nhưng Soja vẫn không chịu. Trong mắt Soja, tiền bạc là quan trọng nhất. Nashima và con trai lớn ngồi sát nhau sưởi ấm. Nashima than thở, bên ngoài lạnh quá. Ông bố chồng chỉ lo cho Soja, còn cô theo con trai lớn chỉ toàn chịu khổ. Con trai lớn nói, ông đúng là quá đáng. Ông và Soja ở phòng khách cho ấm, còn họ phải ở lều chịu lạnh. Ông là người cha tệ nhất anh từng thấy. Nashima bảo anh nên phản đối ông, thậm chí kiện ông. Vì sao ông bố chồng lại để người khác ở căn nhà của họ? Con trai lớn nói, Nashima chưa nhận ra sao, giữa ông bố chồng và người kia chắc chắn có vấn đề. Nashima khuyên anh kiện đòi lại nhà và đuổi người đó đi. Con trai lớn nói, quan hệ của họ không hề đơn giản. Anh đã nói rất nhiều lần, nhưng ông vẫn không chịu. Kiện cũng chưa chắc có tác dụng, vì nhà đứng tên ông bố chồng. Nashima nói, mình chán cảnh ở lều. Con trai lớn bảo cô bình tĩnh, anh sang nhà hàng xóm xin nước, trời sắp tối rồi. Nói xong liền rời đi. Nashima nói, giờ đến nước cũng phải xin hàng xóm, không biết sống kiểu gì nữa. Người quay phim khuyên Nashima, sao không học theo Abu, chuyển đến nơi ông bố chồng không tìm ra, cũng tránh bị Soja quấy rầy. Nashima nói, cô đã đề nghị thuê nhà từ lâu, nhưng con trai lớn không chịu đi, nhất quyết ở lại. Giờ cô cũng thất vọng về anh, tuyết sắp rơi rồi, xem anh xoay sở thế nào. Một lúc sau con trai lớn xách bình nước về, anh nói hàng xóm bảo, dù tối vẫn có thể sang lấy nước, sau này họ sẽ không lo thiếu nước nữa. Con trai lớn nói với vẻ nhẹ nhõm. Nashima hỏi anh định ở lều mãi, sao? Anh nói nếu không vì đầu tư thất bại, họ đã xây được nhà rồi, giờ chỉ là tạm thời, anh sẽ lấy lại được tiền, bảo Nashima tin anh. Vừa nói anh vừa dọn lều, anh mở lều ra xem, phát hiện chăn người quay phim đưa đã mất, còn gọi người quay phim sang xem. Người quay phim hỏi, sáng nay chăn còn không? Con trai lớn nói, lúc anh dậy vẫn còn, chắc chắn là Soja lấy đi. Con trai lớn bắt đầu trách Nashima, nói cô không giữ nổi chăn, giờ không có chăn, đêm lạnh biết làm sao. Con trai lớn thật sự bực bội, có chuyện gì cũng trách Nashima. Từ sáng tới giờ, hai người luôn ở bên nhau, chăn mất anh cũng có phần trách nhiệm. Con trai lớn vẫn lo lắng cho ban đêm. Người quay phim nói, lát nữa sẽ vào phòng khách xem, nếu chăn bị Soja mang vào đó, sẽ giúp lấy lại. Nghe vậy con trai lớn mới thôi cằn nhằn, không nói thêm nữa. Ông bố chồng đứng cạnh Soja sửa giày, cho tới khi sửa xong, ông vẫn đứng đó, như quên hẳn đau nhức chân. Soja thấy người quay phim tới, lại bắt đầu nhắm vào anh ta, nói mình bị lừa, do người quay phim cố ý dẫn đi, kết quả bị gây chuyện, giày cũng hỏng theo, đòi người quay phim đền giày mới. Ông bố chồng nói, mình đã hứa sẽ mua giày cho Soja, bảo đừng làm ầm lên nữa. Ông nói mình khát, bảo Soja đi nấu nước pha trà, làm nhanh lên. Soja nói ông chỉ biết sai mình, mà không nghe ý cô, không chịu đuổi con trai lớn và Nashima. Ông bố chồng nói mình đã rất thiên vị, mỗi lần cô bị làm khó, đều là ông đứng ra giải quyết, nếu không có ông bảo vệ, cô đã bị đuổi đi từ lâu. Bảo Soja nên biết điều. Soja nói mình vẫn luôn biết ơn, chỉ là ông chưa đủ thành ý, tới giờ vẫn chưa.
sang tên nhà cho cô. Ông bố chồng nói đã đi làm thủ tục, nhưng nhân viên tan ca, sau này rảnh sẽ đi lại, bảo Soja mau đi pha trà, đừng than phiền nữa. Soja đi vào phòng khách, theo lời ông mở lò sưởi đun nước pha trà. Ông nói đun bằng lò sưởi lâu quá, bảo ra bếp nấu. Soja nói trong nhà không còn tiền, phải tiết kiệm ga, đun bằng lò vừa chậm vừa sưởi ấm, bảo ông đừng quản nhiều. Rồi quay sang trông hai đứa trẻ, bế chúng ngồi cạnh ông. Ông thấy mặt hai đứa có vết xước, liền hỏi han, những vết đó do đâu mà có? Soja nói là do bà mẹ chồng gây ra, không quan tâm tới hai đứa, chăm sóc không cẩn thận, không chỉ trên mặt mà cả trên người. Nói rồi kéo áo cho ông xem. Ông bố chồng nhìn xong rất xót, liền dặn Soja sau này đừng để bà mẹ chồng trông trẻ nữa, hai đứa sẽ do Soja chăm sóc, bảo Soja bế chúng về phòng nghỉ. Việc pha trà để bà mẹ chồng làm. Soja nói mình phải nấu ăn, không có thời gian trông trẻ. Ông bảo Soja nghe lời, sau này việc nấu ăn giao cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng tức giận nói vài câu. Ông bố chồng nói với Soja, con trai lớn và Nashima đang rất bất mãn với ông. Họ trách ông quá thiên vị Soja, không nên đón cô về vào thời điểm đó, mà khiến mâu thuẫn nặng thêm. Soja nói, cô biết ơn ông đã đón mình về, rồi mời ông ngồi nghỉ. Còn hỏi ông bố chồng, nếu con trai lớn và Nashima cứ làm khó cô, thì sao? Ông bố chồng nói, họ đã phải ở trong lều rồi, không có sự đồng ý của ông thì không dám vào phòng khách. Chỉ cần Soja không sang gây chuyện, mọi người sẽ yên ổn với nhau. Soja nói, cô không đồng ý với cách nghĩ đó. Họ từng khiến cô gặp rắc rối lớn, cô cũng muốn họ nếm trải cảm giác tương tự, như vậy mới công bằng, nếu không thì đêm nào cô cũng bất an. Ông bố chồng bảo thôi đi, họ đâu có làm gì cô lấy lý do gì mà đẩy họ vào rắc rối. Soja bảo ông nghĩ cách giúp cô, chỉ cần khiến họ gặp chuyện là cô mãn nguyện. Ông nói mình không có cách, nhưng cũng không muốn quản nữa. Nếu Soja tự nghĩ ra cách thì ông cũng không cản. Cách làm của ông thật đáng trách, lại còn ngầm đồng ý với Soja. Soja nói với ông, cô đi giặt đồ cho ông, nhờ ông trông hai đứa trẻ. Ông bảo cứ yên tâm, ông chăm con còn tốt hơn bà mẹ chồng. Dặn Soja giặt đồ cho sạch. Vài hôm nữa, ông còn mặc đi gặp bạn bè. Soja dặn dùng nước ấm, mùa đông giặt nước ấm sẽ sạch hơn. Soja lấy nước ấm ra sân giặt đồ. Người quay phim hỏi cô, giữa cô và Nashima đâu quá mâu thuẫn, sao không ngồi nói chuyện đàng hoàng? Soja nói, không có gì để nói. Mục đích của cô là đuổi họ đi. Họ ở ngay bên cạnh, nhìn là thấy khó chịu. Một ngày họ chưa đi thì cô chưa yên. Soja còn nhờ người quay phim truyền đạt lại lời này cho con trai lớn, bảo anh chuẩn bị tinh thần. Người quay phim nói yêu cầu đó quá đáng, anh sẽ không nói lại. Còn khuyên Soja suy nghĩ kỹ, đừng dồn con trai lớn vào đường cùng. Soja nói cô không sợ, vì luôn có ông bố chồng chống lưng. Dù có lại gặp rắc rối, ông vẫn sẽ đón cô về. Chỗ dựa của Soja chính là ông. Nếu ông không bao che, Soja đã không ngang nhiên như vậy. Không hay rồi, khi đang phơi đồ, ông bố chồng từ phòng khách chạy ra, nói hai đứa trẻ không khỏe, bảo Soja đưa đi khám. Soja hỏi chuyện gì xảy ra. Ông nói, trên người trẻ nổi nhiều đốm đỏ, hôm qua còn nghĩ do bà mẹ chồng chăm không kỹ, giờ xem ra là dị ứng. Soja nói, không thể tự nhiên bị dị ứng, chắc chắn liên quan tới con trai lớn. Có thể bà mẹ chồng hay sang chỗ anh, mang thứ không sạch về, rồi lại trông trẻ, nên mới bị dị ứng. Cô nói sẽ đi tìm con trai lớn, bắt anh chịu trách nhiệm. Cách suy nghĩ của Soja thật khó hiểu, chuyện gì cũng đổ lên đầu con trai lớn. Ông bảo đưa trẻ đi khám trước, rồi hãy nói tiếp. Soja đồng ý, cô bế trẻ vào phòng thay đồ. Bà mẹ chồng vừa về, ông hỏi bà đi đâu, bà nói đi tiệm sửa đồ, áo bị rách nên mang đi vá. Ông nói trẻ bị ốm, trên người nổi đốm đỏ. Soja chuẩn bị đưa đi khám. Một lát sau Soja quay lại, nói trẻ bị lây từ bà mẹ chồng, mà bà lại sang chỗ con trai lớn. Bà mẹ chồng nói mình oan, trên người bà không hề có đốm đỏ. Soja nói chính vì vậy nên mới chuyển hết sang trẻ. Lời nói rất vô lý. Bà mẹ chồng nhờ ông quản Soja, sao lại nói như vậy? Ông nói trẻ ốm nên Soja lo lắng, bảo bà đừng để ý, còn bảo bà đi cùng Soja. Không ngờ bà đồng ý, nhưng Soja lại từ chối, không cho bà đi theo. Soja bế trẻ ra thành phố khám, xếp hàng rất lâu, cuối cùng khám xong, Soja ngồi xe về nhà. Vừa vào phòng khách, cô đã bắt đầu than phiền.
nói bác sĩ bảo đốm đỏ là do lây nhiễm, chắc chắn liên quan tới con trai lớn, là do hôm qua, sau khi bị nhốt trong lều, anh và Nasima lại sang gặp trẻ, mới khiến trẻ ốm. Cô nói sẽ không bỏ qua. Ông nói, dù con trai lớn có bế trẻ, cũng khó gây ra tình trạng này. Soja khăng khăng là do anh, không thì là bà mẹ chồng. Bắt bà đừng sang chỗ con trai lớn nữa, vì lều của anh ẩm thấp, dễ mang mầm bệnh về. Bà mẹ chồng nói, mình đã 2 ngày không gặp anh, chuyện này không liên quan. Trẻ bị ốm, Soja đi lấy thuốc, về bôi cho trẻ, có thể thấy trên người trẻ nổi nhiều đốm đỏ. Soja vừa bôi thuốc vừa gọi ông xem, nói trẻ rất đáng thương, bảo ông đừng bỏ qua con trai lớn và Nasima, lại muốn đẩy họ vào rắc rối. Bà mẹ chồng nói ai cũng sót trẻ, nhưng không thể khẳng định là lỗi của anh, có thể chỉ là viêm da theo mùa. Soja bảo bà im lặng, khăng khăng là do con trai lớn, còn nói anh từng trói cô, rồi sang phòng khách làm chuyện xấu, đổ hết lỗi cho anh, không cho bà mẹ chồng bênh vực. Người quay phim nói hôm qua luôn ở bên anh, con trai lớn không làm gì trẻ, bảo Soja đừng suy diễn. Soja nói họ cùng một phe, bảo ông đừng nghe lời người quay phim. Ông bảo Soja vào phòng xem đứa còn lại, xem có đốm đỏ không, nếu có thì mới tính tiếp. Ông bố chồng chỉ tin Soja, không nghe ai khác. Soja vào phòng, xem đứa trẻ đang ngủ, không thấy đốm đỏ, nhưng ý định đuổi con trai lớn vẫn còn. Cô dặn ông trông trẻ, rồi đi tìm con trai lớn, để gây chuyện. Ông hỏi có thấy đốm đỏ không? Soja nói là không. Ông bảo vậy thì không thể là do con trai lớn, bảo Soja bình tĩnh. Soja nói đứa kia chưa bị, chắc là anh chưa kịp làm gì. Cô nhất quyết đuổi anh đi, chỉ khi họ rời đi, trẻ mới an toàn, vì muốn đuổi con trai lớn. Soja còn lợi dụng cả trẻ nhỏ. Cách làm này thật đáng sợ, hoàn toàn mất lý trí. Soja ra sân tìm đồ, nhặt một tấm ván gỗ, nói sẽ dùng nó đuổi con trai lớn đi. Người quay phim tiếp tục khuyên, chuyện của trẻ không liên quan tới anh, nhưng Soja không nghe. Cô cầm tấm ván rời đi rất nhanh. Người quay phim mang đồ chơi cho cô bé, là một quả bóng rất đẹp. Cô bé nhận bóng và cảm ơn, rồi cầm quả bóng, chạy tới chỗ Abu khoe, nói người quay phim tặng quà cho mình. Abu đang rửa bát, anh cảm ơn vì đã tặng đồ cho bọn trẻ. Người quay phim không thấy vợ cả nên hỏi. Abu nói, cô ấy ở nhà chán quá, nên sang nói chuyện với con gái lớn. Bọn trẻ cũng muốn đi, nhưng ngoài trời lạnh, nên không cho đi theo. Dù sao anh cũng không đi làm, có thể ở nhà trông trẻ. Cô bé đập bóng cho Abu xem, muốn anh chơi cùng. Abu nói đang nấu ăn xong sẽ chơi cùng, bảo cô bé chơi với em. Cô bé nói, em còn quá nhỏ, không biết chơi, cô sẽ đợi Abu. Abu rửa xong bát, mang đồ thừa ra sân, cho gà ăn. Nhà họ có thói quen, vừa nấu ăn, vừa rửa bát đã dùng. Ở chỗ chúng tôi, thói quen này khá hiếm. Cho gà ăn xong, Abu vào kho lấy khoai và hành, chuẩn bị nấu cho trẻ. Giờ tay nghề nấu ăn của Abu đã khá, không như trước kia, lúc nào cũng hỏi vợ cả. Abu được vợ cả quản rất tốt, anh cắt khoai và hành, rồi đến cà chua, sơ chế xong, cho tất cả vào chảo sao, trông như món thập cẩm. Abu lấy gạo, vô sạch rồi cho vào nấu, hơi giống cơm trộn. Xong việc, cô bé lại nhìn Abu đòi chơi bóng. Abu bảo đợi thêm chút, anh còn việc khác. Abu ra sân, nhặt được 2 quả trứng. Gà nhà cũng lạ, có chuồng mà lại đẻ trứng dưới đất, khiến người ta khó hiểu. Abu cất trứng vào tủ lạnh, rồi kiểm tra nồi cơm, thấy chưa chín. Anh đậy nắp lại, rồi vào phòng khách chơi bóng cùng cô bé. Qua trò chơi, Abu gắn kết với con hơn, tình cảm cha con thêm gần gũi. Hôm nay là đêm hiêu ra, người quay phim mang dưa hấu cho con trai lớn, chúc họ lễ vui vẻ. Nasima vui vẻ nhận dưa, con trai lớn cảm ơn. Anh nói, không ngờ năm ngoái vào đêm, con đón lễ trong nhà lớn, cả nhà quây quần, giờ chỉ còn ở lều. Người quay phim an ủi anh, hôm nay là ngày vui, biết đâu ông bố chồng sẽ gọi, mời về nhà lớn ăn lễ. Con trai lớn nói không quan trọng, anh chỉ muốn ở bên con, dù chỉ đốt lửa ở đây,
Anh cũng thấy đủ, anh đã nhiều ngày chưa gặp con, rất nhớ bọn trẻ. Tối nay anh sẽ tìm ông, mong được đưa các con ra ngoài, cùng đón lễ. Điều anh hối hận nhất là đem tiền xây nhà đi đầu tư, cả nhẫn cưới cũng mang đi, giờ vẫn chưa tìm được người kia. Anh thấy mình thất bại, cũng mong Nasima tha thứ, cùng anh đón lễ yên ấm. Có thể thấy anh thật sự hối hận, số tiền đầu tư đáng lẽ dùng để xây nhà, giờ thì mất hết. Nasima thấy anh xin lỗi, cô cũng thông cảm, chỉ mong sau này anh đừng liều nữa, có gì hãy bàn với cô. Con trai lớn lại nói với người quay phim, muốn nhờ chuyển lời đến khán giả. Anh nói không có chuyện tiền tự rơi xuống, đầu tư phải tỉnh táo, luôn nhìn cho kỹ, đừng vì lợi nhuận lớn mà nóng vội, dốc hết tiền vào một chỗ, bạn chỉ thấy lợi nhuận, còn người khác nhắm toàn bộ vốn, cuối cùng ôm tiền bỏ đi, bạn trắng tay. Những lời này rất đúng, kiểu lừa đảo này không chỉ xảy ra ở đây, nơi khác cũng có. Nhiều người mơ làm giàu như vậy, đừng mơ tiền rơi từ trời, hãy làm việc chăm chỉ. Không ngờ ông bố chồng lại phải hỏi ý Soja. Hôm nay là đêm lễ, ông bàn với Soja, muốn mời con trai lớn và Nasima tới. Soja không đồng ý, cô nói lễ là của gia đình, không phải người khác. Họ có lều, có thể ăn lễ ở đó. Ông nói, Abu và con trai lớn đều là con ông. Abu giờ không liên lạc được, chỉ còn con trai lớn. Ông muốn anh ở bên. Ông quyết mời và không cho Soja cản. Soja nói phòng khách chật, không đủ chỗ. Nếu không muốn có tranh cãi, thì đừng mời con trai lớn. Ông nói phòng rất rộng, sao lại không đủ? Soja nói, cô đã mời anh trai và Joja đến đón lễ cùng, nên phòng không đủ chỗ. Ông nghe xong rất giận. Ông nói với Soja, người nhà cô được tới, còn con trai ông thì không. Cô nghĩ gì vậy? Ông không đồng ý, nhà là của ông. Ông quyết mời con trai lớn, sẽ đi đón anh. Soja nói nếu anh tới, đêm lễ sẽ rất náo nhiệt. Ông nhắc hôm nay là ngày quan trọng, bảo cô đừng gây chuyện. Soja nói họ có thể tới, nhưng phải mang quà, không quà thì không được ăn. Giống lần sinh nhật trước, ông nói cô luôn làm khó con trai lớn. Ngày thường ông bỏ qua, nhưng hôm nay thì không. Hôm nay là ngày lễ, Soja nên biết chừng mực, nếu không ông sẽ không nương tay. Ông còn dặn Soja, trông chừng em gái của cô, đừng gây mâu thuẫn. Soja nói, chỉ quản được bản thân, không dám chắc em gái của cô sẽ làm gì. Ông nói nếu em gái của cô gây chuyện, Soja phải chịu trách nhiệm, vì chính cô mời tới. Soja nói, nếu con trai lớn tới không quà, cô và em gái sẽ đuổi anh đi, không để anh ăn chùa. Đúng lúc anh trai và em gái đều có mặt, sẽ dạy dỗ con trai lớn, để anh không dám làm khó cô nữa. Ông nghe thấy lời này, liền bước ra khỏi phòng, nhắc Soja lần nữa, đừng làm loạn, ông chỉ muốn một lễ yên ổn. Em gái Soja và anh trai của Soja tới. Soja ra chào, mời họ vào. Anh trai còn mang trái cây, lần này không tới tay không. Anh trai này mọi người đều biết, chính là người từng tới gây rối trước đây, không phải người dễ đối phó. Họ tụ tập chắc khó yên. Soja mời họ vào phòng khách, mời ngồi nghỉ. Vào tới phòng khách, Soja báo với ông, người nhà đã tới. Anh trai cúi xuống xem hai đứa trẻ. Soja còn khoe, họ mang nhiều trái cây, rồi đem vào bếp. Ông thấy anh trai và em gái của Soja tới, không ngồi yên được. Ông nói với Soja, mình sẽ đi gọi con trai lớn, để anh gặp anh trai của cô. Soja không muốn, nhưng ông không nghe, đứng dậy đi ra ngoài. Ông ra tới sân, Soja đuổi theo. Cô nói với ông, nếu ông muốn xảy ra xung đột, thì cứ để con trai lớn tới. Ông bố chồng nói, chỉ để con trai lớn ở đây đón lễ, qua lễ là sẽ bảo anh rời đi. Soja lúc này mới đồng ý. Cô ngày càng nắm quyền trong nhà. Ông bố chồng dần bị gạt sang bên. Con trai lớn và Nasima đang dọn sân, chuẩn bị đón lễ ở đây. Ông bảo họ đừng bận rộn nữa, hôm nay là ngày quan trọng, mời họ vào phòng khách. Con trai lớn nói họ không vào, chỉ đón lễ ngoài sân, chỉ mong ông cho các con ra cùng. Nasima cũng nói, chỉ cần có con, ở đâu cũng là lễ. Ông nói, mình mời rất chân thành,
Sao anh lại không muốn vào? Có phải còn giận ông? Nếu có ý kiến thì cứ nói thẳng. Con trai lớn nói không có, chỉ lo vào trong. Lại giống sinh nhật song sinh. Xô ra không cho họ ăn, khiến họ rất khó xử. Ông nói mang đồ ăn theo là được, ai ăn phần người nấy. Con trai lớn nói họ chỉ có quả dưa, nên thôi không vào. Chỉ mong ông đưa các con ra. Ông nói không thể, ngoài trời quá lạnh, trẻ dễ bị ốm. Nasima nói ông quá đáng, cô chỉ muốn ở bên con. Ông nói mình cũng muốn như vậy, con trai lớn cũng là con ông. Con trai lớn bảo, hay ông ra sân đón lễ cùng họ. Ông nói lạnh quá, ông không chịu nổi. Muốn ở cùng con thì vào phòng khách, còn đưa trẻ ra là không thể. Nói xong ông bỏ đi. Ông dùng chuyện con cái, ép con trai lớn phải vào trong, rồi rời đi. Con trai lớn hỏi Nasima, cô nghĩ sao? Nasima nói, chẳng lẽ anh chưa chịu đủ ánh nhìn của Soja? Cô thả chịu lạnh, cũng không vào đó. Abu nói, chúng ta đã mấy ngày chưa gặp con, anh không nhớ chúng sao? Vì bọn trẻ, hay là vào đi? Nasima nói cần suy nghĩ, đợi trời tối rồi tính. Trời nhanh chóng tối, con trai lớn và Nasima mang theo quả dưa đi vào. Tới phòng khách, chào anh trai xong, họ đặt dưa lên bàn, nói với Soja là có mang dưa. Nasima im lặng, lấy 2 chiếc gối, đặt ở góc phòng, rồi ngồi xuống cùng chồng, giống như lần sinh nhật trước của song sinh. Soja xách quả dưa ném ra ngoài. Con trai lớn hỏi vì sao? Soja nói, 2 người mà chỉ mang 1 quả, nhà tôi có dưa, không cần của anh, còn bảo họ không được ăn đồ trong nhà. Anh trai khuyên Soja bớt lời, hôm nay là lễ. Soja bảo anh đừng xen vào, còn chê con trai lớn keo kiệt, nói không muốn nhìn thấy anh. Con trai lớn đứng dậy, kéo anh trai ra nói riêng. Anh nói hôm nay là lễ, không muốn tranh cãi, nhờ anh khuyên Soja và em gái. Anh trai nói mình hiểu, bảo anh cố giữ bình tĩnh. Hôm nay anh trai khá lý trí, có lẽ vì là ngày lễ. Nasima cũng nói, họ chỉ muốn gặp con. Anh trai sắp mở lời, em gái của Soja liền ngăn lại, nói con trai lớn không nên ở đây, nên về lều. Em gái của Soja giống hệt Soja, đều rất khó hòa hợp. Anh trai đành vào bếp khuyên em gái. Anh nói hôm nay là lễ, ai cũng có thể ở đây, sao con trai lớn lại không được? Anh ấy là con ông mà. Em gái và Soja nói đã đuổi anh đi rồi, giờ anh ở lều. Anh trai nói anh đã chịu đủ rồi, đừng ép thêm nữa, có gì nói sau lễ. Soja nói biết rồi, qua lễ sẽ tính tiếp. Anh trai vẫn tốt hơn 2 em, ít nhất biết hôm nay không nên cãi. Nhưng qua lời Soja, có thể đoán sau bữa ăn sẽ căng thẳng. Anh trai rời đi. Soja và em gái của Soja bắt đầu chuẩn bị đồ lễ. Em gái hỏi, chẳng lẽ để con trai lớn ở đây sao? Soja nói tất nhiên là không, nhưng không muốn gây chuyện ngày lễ. Ăn xong, sẽ cùng em gái đuổi anh đi. Nếu anh không đi, họ sẽ có cớ gây rắc rối. Ông nhờ con trai lớn đi mời người hàng xóm cùng đón lễ. Con trai lớn lo Soja gây khó xử nên thấy không ổn. Ông nói sau này xây nhà cũng cần nhờ hàng xóm, anh mới đồng ý đi. Con trai lớn rời đi, trên đất có đồ chơi, ông và Nasima cùng với tay, ông lấy đưa cho song sinh. Con của Nasima xin chơi, ông nói con lớn rồi, nhường cho em, rõ ràng rất thiên vị. Soja và em gái dọn xong đồ ăn, không đợi con trai lớn, đã định ngồi ăn. Ông bảo chờ chút, đợi hàng xóm tới. Soja tỏ ra không vui, nói đồ họ chuẩn bị, sao phải chia cho hàng xóm. Ông trách Soja vài câu, rồi nhờ người quay phim đi gọi. Khi người quay phim tới, họ đang chuẩn bị đi. Hàng xóm thấy hơi ngại, nhưng con trai lớn kiên trì mời, họ đành đồng ý, còn dặn vợ mang theo kẹo để cùng ăn. Hàng xóm khá hào phóng, vì đã thấy Soja khó tính, không muốn bị dị nghị. Soja đã nổi tiếng trong làng, ai cũng biết khó đối phó. Tới phòng khách, con trai lớn mời hàng xóm vào và nhận kẹo giúp, đưa cho Soja xem, nói họ có mang qua. Hàng xóm chào mọi người. Ông nói với hàng xóm, hôm nay là đêm lễ, mọi người cùng đón lễ, mọi thứ đã sẵn sàng, mời ngồi ăn thoải mái. Hàng xóm cũng không khách sáo, ngồi xuống, sau đó lấy sách ở phòng khách ra đọc, rồi cầu nguyện, cầu gia đình bình an. Xong thì vừa ăn vừa trò chuyện. Hàng xóm hỏi ông,
Nhà đâu có chật, sao lại để con trai lớn ở lều? Ông nói có nỗi khó nói. Vì mâu thuẫn với Xô Gia nên mới để anh ra ngoài. Hàng xóm nhân ngày lễ khuyên nên cho anh quay về. Ngoài trời quá lạnh, mâu thuẫn có thể từ từ giải quyết. Đó là lời tốt bụng. Họ cũng xót khi thấy anh ở lều. Một lúc sau hàng xóm rời đi, Xô Gia bảo con trai lớn và Nasima đi. Nói anh cố tình nhờ hàng xóm nói giúp, còn nói thẳng muốn quay về. Anh trai và em gái của Xô Gia cũng tỏ ra căng thẳng. Anh trai khuyên mọi người bình tĩnh. Hôm nay không phù hợp, ông cũng không cho làm quá. Không khí bắt đầu căng. Ông bảo con trai lớn rời đi, không nên ở lại nữa. Xem tới đây là hết rồi, hẹn mọi người vào các phần sau.